Học đại học ở Mỹ có mắc không? Và những chương trình trợ cấp học phí nào phù hợp với các bạn? Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những thông tin liên quan đến học phí đại học ở Mỹ. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Ở đây Huyền sẽ chia sẻ kinh nghiệm của Huyền trong việc đầu tư an toàn dài hạn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Hệ thống đại học ở Mỹ thì có hai dạng chung. Một là trường cao đẳng Community College và hai là trường đại học University. Học phí của trường công, trường tư sẽ khác nhau và học phí giữa những tiểu bang cũng sẽ có sự chênh lệch nhất định. Ở trong video này, Huyền sẽ dùng học phí của trường công ở Cali làm ví dụ. Học phí đại học ở Mỹ thì được chia làm hai dạng, đó là học phí dành cho người dân bản địa và học phí dành cho người từ nơi khác đến. Ví dụ như bạn là người dân Cali và bạn học đại học ở Cali thì tiền học phí của bạn sẽ rẻ hơn là tiền học phí của những người ở tiểu bang khác đến Cali học. Ví dụ như trường cao đẳng ở Cali, nếu bạn là người dân Cali thì bạn sẽ phải trả 46 đồng cho mỗi tín chỉ. Thông thường thì các bạn phải học khoảng 15 tín chỉ để học full time. Thì nếu như mỗi học kỳ các bạn học 15 tín chỉ thì các bạn sẽ phải trả 690 đồng cho một học kỳ. Nhưng nếu các bạn là người từ tiểu bang khác đến hoặc là du học sinh thì các bạn phải trả 311 đồng cho mỗi tín chỉ. Và nếu như một học kỳ các bạn học 15 tín chỉ thì các bạn phải trả 4.665 đồng cho một học kỳ. Còn với hệ thống Cal State University đó thì mỗi trường sẽ có học phí khác nhau. Ở đây mình dùng ví dụ của Cal State East Bay. Nếu như bạn là người dân Cali mà bạn học từ 6 tín chỉ trở lên thì các bạn sẽ phải trả khoảng 3.500 cho một học kỳ. Nhưng nếu như bạn là người từ tiểu bang khác đến hoặc là du học sinh thì các bạn cũng phải trả 3.500 một học kỳ cộng thêm 396 đồng cho mỗi tín chỉ. Thì nếu như các bạn học 15 tín chỉ thì một học kỳ các bạn trả khoảng 9.500 tiền học phí. Còn với UC Berkeley, nếu như bạn là người dân Cali và bạn học full time thì bạn cần phải trả khoảng 5.700 cho một học kỳ. Còn nếu như bạn là người từ tiểu bang khác đến hoặc du học sinh thì bạn phải trả khoảng 20.000 cho một học kỳ. Đây chỉ mới là tiền học phí thôi đó nha. Chưa tính tới tiền ăn, tiền ở, tiền xe, tiền cộ và 1.001 những loại lệ phí khác nữa. Các bạn có thể thấy đó là tiền học phí đại học ở Mỹ không hề rẻ. Nếu như các bạn từ nơi khác mới đến hoặc là từ Việt Nam mới qua mà muốn đi học đại học, các bạn vẫn có thể chờ 1 năm để được công nhận là người dân bản địa để được trả tiền học phí rẻ hơn. Các bạn lưu ý, các bạn phải có giấy tờ chứng minh là các bạn ở đó được 1 năm rồi, chứ không phải các bạn nói 1 năm là người ta sẽ công nhận các bạn đâu. Những giấy tờ có thể chứng minh đó là bằng lái, ID, giấy nhà, giấy xe, bảo hiểm nhà, bảo hiểm xe, giấy khai thuế vân vân. Và các bạn phải có ít nhất là 2 đến 3 loại giấy tờ như vậy để được công nhận là người dân bản địa. Sau đây mình sẽ chia sẻ với các bạn về những chương trình trợ cấp học phí của chính phủ mà mình hay gọi là Financial Aid. Để xin tiền Financial Aid thì các bạn phải vào trang web studentaid.gov và điền đơn online. Các bạn phải điền đơn này mỗi năm để được xem xét xem các bạn có đủ điều kiện để nhận tiền trợ cấp hay không. Và vì tiền viện trợ có hạn cho nên các bạn nên nộp đơn trước cái hạn chót. Và hạn chót của liên bang sẽ là ngày 30 tháng 6 mỗi năm. Còn của tiểu bang sẽ phụ thuộc vào nơi các bạn sinh sống và học tập. Theo Huyền biết thì ở Cali hạn chót là ngày 2 tháng 3 mỗi năm. Financial Aid thì có 3 dạng chính, đó là Grants, Work Study và Loans. Grants là tiền mà chính phủ cho bạn để trang trải cho việc học tập và bạn không cần phải trả lại cái số tiền này. Số tiền grants mà các bạn nhận được sẽ tùy thuộc vào hoàn cảnh kinh tế gia đình bạn và số tín chỉ các bạn dự định sẽ học trong một học kỳ. Ví dụ như học kỳ này khi mà Huyền apply xin Financial Aid, Huyền nói là Huyền sẽ học 15 units. Thì cái số tiền họ cho Huyền sẽ dựa trên cái 15 tín chỉ đó. Và học kỳ này Huyền phải học cho đủ 15 tín chỉ, Huyền mới có thể nhận trọn cái số tiền mà họ cho. Ví dụ như họ cho Huyền 1.000 để học 15 tín chỉ cho học kỳ này. Nhưng cuối học kỳ Huyền chỉ hoàn thành được có 10 tín chỉ thì họ sẽ đòi lại một số nào đó. Work Study cũng là số tiền mà chính phủ cho bạn và bạn không cần phải trả lại số tiền này. Nhưng với một điều kiện là các bạn phải đi làm mới nhận được cái số tiền Work Study này. Thông thường ở trong trường họ sẽ có những cái công việc part-time dưới dạng Work Study. Có nghĩa là họ sẽ mướn bạn nhưng họ sẽ dùng cái tiền trong Work Study để trả lương cho bạn. Ví dụ như trong hồ sơ của các bạn, chính phủ cho bạn 800 đồng Work Study cho mỗi học kỳ.
và cái chỗ làm họ trả cho các bạn 10 đồng một giờ, thì trong một học kỳ các bạn không được làm quá 80 giờ. Bởi vì các bạn có làm quá thì cũng không được lãnh hơn 800 đồng cho một học kỳ. Loans là số tiền mà chính phủ cho các bạn mượn để trang trải cho chi phí học tập. Và các bạn phải trả lại số tiền này cả vốn lẫn lời. Loans thì có hai dạng, đó là student loans và plus loan. Plus loan là số tiền mà ba mẹ bạn có thể mượn để trang trải chi phí học tập cho các bạn. Và ba mẹ bạn sẽ là người chịu hoàn toàn trách nhiệm về việc hoàn trả lại số tiền này. Student loans là khoản nợ được mượn dưới tên của các bạn để trang trải cho việc học tập. Và các bạn không cần phải trả tiền trong lúc các bạn đang đi học. Các bạn sẽ phải bắt đầu hoàn trả lại số tiền này 6 tháng sau khi các bạn tốt nghiệp. Student loans thì có hai dạng, đó là subsidized và unsubsidized. Nếu như các bạn mượn student loan dưới dạng subsidized thì chính phủ sẽ trả tiền lời cho các bạn. Và khi ra trường các bạn sẽ phải hoàn trả lại số vốn. Còn nếu như các bạn mượn tiền student loan dưới dạng unsubsidized thì các bạn phải chịu trách nhiệm về cái số tiền lời. Và nếu như các bạn không có khả năng trả tiền lời trong lúc đang đi học thì tiền lời sẽ được cộng vào số vốn và khi tốt nghiệp các bạn sẽ phải trả lại cả vốn lẫn lời. Số tiền grants, work study và student loan mà các bạn nhận được mỗi năm sẽ còn phải tùy thuộc vào tình trạng kinh tế gia đình của các bạn. Khi mà các bạn nộp đơn xin tiền financial aid thì họ sẽ hỏi tình trạng kinh tế của gia đình và sẽ dựa vào đó để tính xem bạn có thể nhận được bao nhiêu cho mỗi năm. Nếu như các bạn có con nhỏ thì các bạn cũng nên lên kế hoạch chuẩn bị chi phí học phí cho tụi nó từ bây giờ rồi. Student loans là cái điều cuối cùng mà các bạn muốn con bạn phải làm. Khi tụi nó đi học đại học á, tụi nó mới có 18 tuổi thôi. Cái tuổi mà ăn chưa no lo chưa tới. Các bạn có nỡ để cho nó gánh 20-30 ngàn tiền nợ mỗi năm hay không? Cứ thử tưởng tượng đi, nếu như mỗi năm nó mượn 20 ngàn, sau khi nó ra trường, nó nợ gần cả 100 ngàn. Nghe là phát oải rồi. Nói đâu xa, chính bản thân Huyền đây, Huyền phải cần gần 10 năm để trả dứt cái số nợ student loans. Mà bây giờ nếu như có ai hỏi Huyền mượn tổng cộng bao nhiêu tiền student loans, Huyền không biết luôn. Là tại vì cái con số đó nó quá lớn đối với Huyền ở cái thời điểm đó mà Huyền không dám ngồi xuống cộng lại luôn. Cho nên các bạn làm ơn đi, nếu như các bạn có con mà các bạn muốn con các bạn đi học đại học thì các bạn phải có trách nhiệm lên kế hoạch để dành tiền học phí cho tụi nó từ bây giờ. Tuần tới mình sẽ làm một cái video nói về tài khoản 529, là một loại tài khoản đầu tư lợi thuế để mình để dành tiền trang trải cho việc học đại học. Mong là có thể giúp một phần nào trong kế hoạch chuẩn bị của các bạn. Các bạn hãy tham gia vào group độc lập tài chính trên Facebook để có thể cùng chia sẻ và học hỏi kinh nghiệm của nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!